Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong thời tiết cực kỳ lạnh giá, tôi một mình có giúp trong hầm trú ẩn nhiệt độ ổn định, thoải mái ăn lẩu và uống trà nóng. Trong khi bạn trai cũ và cô bạn thân của tôi đang vật lộn trong ngày tận thế lạnh giá. Kiếp trước, tôi từng phát hiện bạn trai Mao bất phàm và cô bạn thân Yên Như Liễu ngoại tình, còn ngốc nghếch vạch trần âm mưu muốn lừa tiền và mưu sát tôi của họ. Kết quả, tôi bị họ tức giận đuổi khỏi nhà. Nhưng không ai ngờ rằng, ngay đêm đó, trời đột ngột có trận tuyết lớn kỳ lạ. Nhiệt độ giảm xuống âm 100 độ chỉ trong một đêm. Tôi bị đóng băng thành tượng ngay trước cửa nhà mình. Khi sắp lìa đời, tôi thề nếu có cơ hội tái sinh, nhất định khiến cặp đôi chó má đó trả giá đau đớn. Có lẽ trời cao có mắt, tôi thật sự được tái sinh. Trở lại 2 tuần trước khi bị hại chớt. Tôi vừa kinh ngạc vừa vui mừng, bây giờ tôi sẽ xử lý cặp đôi chó má đó. Không đúng, không thể hành động nông nổi. Nhớ lại trận tuyết lớn bất ngờ trước khi chớt. Rõ ràng là mùa hè tháng 5. Nhiệt độ nóng cực độ. Ai cũng phải sống nhờ điều hòa. Nhưng ai ngờ chỉ sau một đêm, tuyết rơi dày đặc, băng giá khắp nơi. Tôi bị đông cứng đến chớt trong tháng 5 vì trận tuyết đó. Vì vậy, tôi nhận ra, điều quan trọng nhất bây giờ không phải trả thù cặp đôi hèn hạ đó, mà là tìm cách tránh khỏi. Thời tiết cực đoan không biết kéo dài bao lâu, tôi quay lại căn hộ sống chung với Mao bất phàm. Đóng gói hết những thứ quan trọng của mình. Nhưng tôi không định rời đi mà không làm gì. Trên đường về, tôi đã nghĩ kỹ. Dù có rời đi, cũng không thể để anh ta sống yên. Tôi mở ngăn kéo, lấy ra giấy tờ của Mao bất phàm, rồi tải vài ứng dụng vay trực tuyến về điện thoại. Lấy danh nghĩa của Mao bất phàm, trong vòng 30 phút đã vay được 5 triệu nhân dân tệ. Điều này khiến tôi hơi bất ngờ. Không ngờ Mao bất phàm nhân cách không ra sao. Uy tín của anh ta lại tốt như vậy. Sau đó tôi làm một bàn ăn thật ngon. Ngồi chờ Mao bất phàm tan làm về nhà. Anh ta vừa bước vào cửa, thấy tôi cười ngọt ngào và bàn ăn đầy ắp món ngon. Rất ngạc nhiên. Hương Hương, hôm nay là ngày gì đặc biệt sao? Em lại nấu nhiều món ngon như vậy. Tôi dịu dàng nói với anh ta. Em định bán căn nhà, bố mẹ để lại cho em. Mua căn nhà mà anh thích làm nhà cưới. Mao bất phàm và Yên Như Liễu luôn âm mưu dụ tôi bán nhà của bố mẹ, rồi lừa lấy tiền của tôi. Thấy tôi cuối cùng cũng chịu bán nhà, anh ta rất vui mừng, định tới ôm tôi. Tôi đẩy anh ra và nói, ăn cơm đi. Em sẽ nghỉ phép vài ngày. Sáng mai em sẽ tìm môi giới. Trong bữa ăn, tôi nhân cơ hội lấy điện thoại ra. Dù anh ta quay video hài hước cùng tôi, Mao bất phàm vốn dĩ ghét bị tôi quay phim. Nhưng giờ anh ta chỉ nghĩ đến việc tôi bán nhà, nên đành chiều theo ý tôi. Tôi bảo làm gì anh ta cũng làm. Tôi bảo nháy mắt thì anh ta nháy mắt, bảo lắc đầu thì anh ta lắc đầu. Nhìn thấy khoản vay 5 triệu từ các ứng dụng đều được duyệt, tôi vui mừng trong lòng, bình thản đặt điện thoại xuống. Không khí bữa cơm hôm nay hòa hợp hơn mọi khi. Ngày hôm sau khi Mao bất phàm đi làm như thường lệ, tôi kéo hành lý đã đóng gói rời khỏi căn nhà. Trước khi bố mẹ qua đời, họ để lại cho tôi 2 căn nhà. Một là khu nhà tập thể trong nội thành, căn còn lại là một biệt thự nhỏ dưới chân núi ngoại ông. Dù vị trí hơi xa, giá cả không thể so với biệt thự trong thành phố, nhưng tầng hầm của căn biệt thự nhỏ này thông với một hầm trú ẩn thời kỳ kháng chiến. Năm đó khi bố tôi sửa căn nhà này, bức tường phía gần chân núi bất ngờ sụp đổ, mới lộ ra được căn hầm. Bên trong hầm mùa đông thì ấm, mùa hè thì mát và rất khô ráo. Ngôi nhà lâu ngày không có người ở, tôi bèn gọi người đến dọn dẹp vệ sinh. Vừa dọn dẹp tôi vừa tính toán trong lòng, phải bố trí thế nào mới có thể chống chọi được thời tiết lạnh giá nguy hiểm đó. Tuyết lớn như vậy, đường ống nước chắc chắn sẽ bị đóng băng, dây điện cũng sẽ bị đè gãy. Dựa vào sưởi sàn hay điều hòa để sưởi ấm là điều không thể. Nhưng có hầm trú ẩn giữ nhiệt này, đừng nói là ngày tận thế lạnh giá, dù là ngày tận thế nóng bức tôi cũng không sợ. Tôi lại tìm vài người thợ, nhờ họ quét toàn bộ hầm bằng vôi, pha nước để tăng cường độ bền. Làm xong thì trời cũng đã tối. Lúc này điện thoại của Mao bất phàm gọi đến. Giọng giả tạo, em yêu. Anh nhớ em rồi, hôm nay việc bán nhà thế nào rồi? Tôi qua loa trả lời vài câu rồi cúp máy. Quả nhiên gã đàn ông này chỉ quan tâm đến chuyện đó.
Miệng thì nói nhớ Nhung, có lẽ lúc này đang cùng Yên Như Liễu ăn mừng. Cuối cùng lừa được tôi chịu bán nhà rồi. Sáng hôm sau, tôi tìm thợ đến sửa chữa, cải tạo lại các lỗ thông hơi của hầm trú ẩn. Tôi nhớ rất rõ, tuyết rơi lần trước đã ngập cả thắt lưng, nên những lỗ thông hơi cũ chắc chắn sẽ bị tuyết bịt kín. Lần này tôi nhờ thợ lắp vào từng lỗ thông hơi, các ống thép không dỉ dài. Như vậy, tuyết sẽ không rơi vào và làm nghẹt các lỗ thông hơi. Sau đó, tôi mua 2 bộ lò sưởi. Một bộ chuyên dùng để sưởi ấm. Bộ kia vừa dùng để sưởi ấm vừa có thể nấu ăn. Cả 2 bộ đều có ống khói thông ra ngoài, không lo bị ngộ độc khí co. Sau khi lắp đặt xong, tôi đặt mua rất nhiều củi và than củi. Bởi tôi biết khi ngày tận thế đến, nước, điện và gazi chắc chắn không dùng được. Chỉ có những phương pháp nguyên thủy là đáng tin nhất. Tôi cũng nghĩ đến việc đường ống nước có thể bị đóng băng và nổ, nên bảo thợ khoan cho tôi một cái giếng trong hầm. Nước giếng có nhiệt độ ổn định, dù bên ngoài lạnh đến đâu cũng không đóng băng. Như vậy việc sử dụng nước sẽ được đảm bảo. Sắp xếp xong mọi việc, việc tiếp theo là bắt đầu chuẩn bị tích trữ vật tư. Nếu trong nhà không có vật tư, thì không bị chớt rét cũng sẽ chớt đói. Nghĩ đến việc sẽ mất điện, tôi mua 30 thùng nến, 2 thùng diêm, 100 thùng mì ăn liền, 100 bao gạo, 200 cân bột mì, 100 cân mì khô, 50 thùng nước, 200 thùng rau củ khô, đồ hộp, thịt đông lạnh và giấy vệ sinh. Cùng với các loại thuốc và băng gạc mà tôi nghĩ ra được. Trong mấy ngày liền, đã có nhiều xe tải lớn nhỏ chở hàng đến biệt thự. Hàng xóm xung quanh thấy vậy, đều tưởng tôi đang chuẩn bị sửa sang, làm mới nhà. Khi tôi sắp xếp xong hết mọi thứ, thì còn chưa đến 1 tuần nữa là đợt lạnh giá sẽ ập đến. Trong thời gian đó, Mao Bất Phàm ngày nào cũng gọi điện, hỏi han chuyện bán nhà. Nhiều lần tôi suýt bật cười thành tiếng. Rảnh rỗi không có việc gì làm, tôi mở camera ngày tôi rời đi, đã lắp đặt ở căn hộ lên xem. Thấy anh ta đang ở bên Yên Như Liễu. Nhưng hôm nay tâm trạng của họ có vẻ không được vui. Đúng lúc đó, điện thoại của tôi đột nhiên đổ chuông. Lại là cuộc gọi từ Mao Bất Phàm. Tôi nén cảm giác buồn nôn và nghe máy. Mao Bất Phàm cuống quýt nói, Hương Hương, anh nhận được tin nhắn, nói anh đã vay trực tuyến 5 triệu. Chuyện này là sao? Không ai ngờ rằng, mùa hè nóng bức vừa qua chưa đầy 1 tháng, thế giới đã nhanh chóng bước vào kỳ băng hà tận thế. Khi đợt lạnh giá cực độ đến, mọi gia đình đều bám vào lương thực dự trữ mà sống qua ngày. Còn tôi thì sao? Tôi may mắn trốn trong hầm trú ẩn ấm áp như mùa xuân, ăn lẩu và uống trà nóng. Qua ngần ấy thời gian, Mao Bất Phàm cuối cùng cũng phát hiện ra, nhưng đáng tiếc là đã muộn rồi. Tôi nằm trên sofa lười biếng trả lời. Khoản vay nào? Em không biết gì cả. Số tiền đó, tôi kiểm tra lịch sử chuyển khoản, thấy tiền đã vào thẻ anh rồi. Anh còn định chối sao? Mao Bất Phàm ở đầu dây bên kia gào lên, nghe như muốn ăn tươi nuốt sống tôi vậy. Chuyện gì cơ? Anh đang nói đến 5 triệu mà anh chuyển cho tôi mấy ngày trước sao? Khi nào tôi chuyển cho cô đừng giả bộ quên. Tôi đã viết giấy vay nợ rồi mà. Hôm tôi đi, anh đã nói sẽ trả hết nợ trước đây, cho tôi còn gì. Rõ ràng Mao Bất Phàm bên kia đang bối rối. Anh ta lắp bắp nói, cô đang nói cái gì thế? Tôi không để ý đến anh ta nữa, cúp máy và gửi cho anh ta một bức ảnh. Đó là một tờ giấy vay nợ, trong đó ghi rõ tôi đã cho anh ta vay 5 triệu tiền mặt, không lãi suất, trả trong vòng 1 năm. Mao Bất Phàm lại gọi lại lần nữa. Tôi chỉ đơn giản là cúp máy. Tôi biết Mao Bất Phàm bên kia chắc chắn đang tức điên lên. Anh ta cứ nhắn tin liên tục, bảo tôi trả lại tiền. Nhưng tôi hoàn toàn phớt lờ. Về việc anh ta có kiện tôi hay không, tôi không hề lo lắng chút nào. Tờ giấy vay nợ đó đúng là tôi giả mạo, nhưng chữ ký của Mao Bất Phàm trên đó là thật. Ai bảo anh ta rảnh rỗi không có việc gì làm, lại thích viết tên mình trên giấy trắng. Không ngờ bây giờ tôi lại tận dụng được. Tắt camera giám sát, tôi không quan tâm đến Mao Bất Phàm nữa. Ra ngoài dạo một vòng, dù sao đây cũng là những ngày yên bình cuối cùng trước tận thế. Tôi muốn tận hưởng một chút. Chuyến đi này, tôi thuê thêm 3 tủ đông thương mại để trữ thức ăn. Khi thời tiết lạnh giá ập đến, bên ngoài sẽ như một kho đông lạnh tự nhiên. Lúc đó, dù mất điện, tôi cũng không lo thức ăn sẽ hỏng. Cuối cùng, tôi thuê người ra cố cửa và cửa sổ. Thực ra tôi không lo lắng có kẻ xấu đến, chủ yếu là sợ cửa sổ bị tuyết và nhiệt độ thấp làm hỏng. Nếu như thế, căn nhà sẽ bị phá hủy.
hoàn tất mọi thứ. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến đợt lạnh giá. Trong thời gian đó, Mao Bất Phàm vẫn không ngừng gọi điện cho tôi, nhắn tin mắng nhiếc tôi đủ kiểu. Tôi không chặn anh ta cũng không trả lời, vì màn trả thù của tôi chỉ mới bắt đầu. Ngày cuối cùng trước tận thế, tôi kiểm tra lại tình hình trong hầm trú ẩn. Sau khi chắc chắn mọi thứ ổn thỏa, tôi đóng kỹ cửa sổ và thoải mái nằm lên giường. Ngay lúc đó, điện thoại của tôi bất ngờ reo lên, là cuộc gọi từ Yên Như Liễu. Tôi không nghe máy mà mở camera trong căn hộ. Quả nhiên, Yên Như Liễu đang ở cùng Mao Bất Phàm, nhưng không còn vẻ tình tứ như trước kia. Mao Bất Phàm tức tối, liên tục thúc giục Yên Như Liễu gọi cho tôi. Cuối cùng cô ta ném điện thoại xuống, chửi, không ngờ Hương Hương, con bé ngốc nghếch đó, lại mưu mẹo sâu xa như vậy. Ngần ấy năm mà tôi chẳng nhận ra gì cả. Nói xong Yên Như Liễu lại mắng. Sao anh ngốc thế? Nó bảo làm gì anh cũng làm theo. Anh là lợn sao? Bây giờ thì hay rồi, bị nó lừa mất 5 triệu. Mao Bất Phàm tức giận, cô bảo ai là lợn. Hai người cãi nhau ầm ĩ, không ai nhường ai. Tôi nghe họ cãi nhau ầm trời mà ngủ một giấc ngon lành. Thật nực cười là đến nước này rồi, họ vẫn không nhận ra đồ đạc của tôi, cùng nhiều chăn mền đã biến mất. Đến khi tôi tỉnh lại, đã là 2 giờ 30 sáng. Tôi có thể cảm nhận rõ ràng, nhiệt độ hiện tại thấp hơn hôm qua rất nhiều. Tay run rẩy kéo rèm nhìn ra ngoài. Bên ngoài đã bắt đầu tuyết rơi dày đặc. Tuyết giống như từng quả cầu bông khổng lồ, liên tục rơi xuống. Có vẻ như đợt lạnh giá đã đến đúng lịch. Tôi cầm điện thoại mở lại camera, thấy Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu đang cuộn vào nhau. Điều hòa bật chế độ sưởi, nhưng có vẻ không hiệu quả gì. Yên Như Liễu nghẹn ngào hỏi, nhà anh làm sao thế này? Sao không có nổi một chiếc chăn dày? Điều hòa sưởi cũng không hoạt động được nữa. Mao Bất Phàm run rẩy nói, anh cũng không biết. Đồ đạc trong nhà trước giờ đều do Hương Hương sắp xếp. Đột nhiên, Mao Bất Phàm như nhận ra điều gì đó bất thường. Đồ của Hương Hương hình như đều biến mất rồi. Tôi nhìn qua camera và không nhịn được bật cười. Quần áo giày và chăn giày tất nhiên là tôi đã lấy đi. Điều hòa cũng là tôi cố tình phá hỏng. Cứ đợi mà xem. Rất nhanh thôi, hai người sẽ nhận ra không chỉ thiếu chăn và quần áo. Khi tôi rời đi, tôi đã dọn sạch toàn bộ thức ăn trong nhà. Tôi muốn xem trong thời tiết lạnh thế này, hai người còn có thể đặt đồ ăn ngoài không? Sau đó, tôi để điện thoại ở chế độ im lặng, rồi tiếp tục đi ngủ. Khi tỉnh dậy lần nữa thì đã là 11 giờ trưa. Sau bữa trưa, tôi phát hiện tuyết bên ngoài đã cao hơn 1 mét, gần như sắp lấp kính cửa sổ. Qua khe hở cửa sổ, tôi thấy những bông tuyết lớn, rơi dày và nhanh như những hạt mưa. Tôi đột nhiên nhận ra, nếu tuyết tiếp tục tích dày như thế này, ngôi nhà 2 tầng của tôi sẽ sớm bị chôn vùi. Nếu tuyết lấp kín lỗ thông hơi của hầm trú ẩn, tôi sẽ bị ngạt thở mà chết trong nhà. Trong khoảnh khắc, tôi sợ toát mồ hôi lạnh. Tuyết lớn và dày như vậy, không có dấu hiệu ngừng. Điều duy nhất tôi có thể làm là ra ngoài xúc tuyết. Tôi nhanh chóng mặc áo phao thật dày, lấy một chiếc thang và leo lên mái nhà. Nhiệt độ âm 100 độ thật không đùa được. Tôi vừa leo lên, cả người đã gần như đông cứng. Áo dày như thế mà trong nhiệt độ này cũng chẳng khác gì một lớp giấy mỏng. Hoàn toàn không có tác dụng. Tôi cắn răng chịu đựng, nhưng tuyết rơi quá lớn. Quay đầu lại, nơi tôi vừa xúc xong đã ngập đến mắt cá chân. Vừa mới dọn xong, tuyết lại ngập đến mắt cá chân. Điều này khiến tôi hơi hoảng loạn. Nếu tuyết cứ rơi với tốc độ này, chậm nhất đến ngày mai sẽ ngập lên tầng 2, thậm chí tầng 3. Tôi không thể ngờ rằng, sau khi chuẩn bị kỹ càng trước tận thế, tôi lại không nghĩ đến việc ngôi nhà này quá thấp. Nghĩ đến việc Mao Bất Phàm sống trên tầng 4. Với Yên Như Liễu chưa chớt vì lạnh, mà tôi lại có thể chớt vì ngạt trước. Tôi cảm thấy mình tức đến phát bệnh. Không ai có thể ngờ rằng, mùa hè nóng nực chỉ vừa qua 1 tháng, thế giới đã bước vào kỳ băng hà tận thế. Khi nhiệt độ cực thấp ập đến, mọi gia đình đều bám vào lương thực dự trữ mà sống qua ngày. Còn tôi thì sao? Tôi may mắn được trốn trong hầm trú ẩn ấm áp như mùa xuân, ăn lẩu và uống trà nóng. Khó khăn lắm tôi mới xúc hết tuyết trên mái nhà, sau đó buộc 2 dải di băng đỏ vào lỗ thông hơi. Việc này để phòng khi tuyết thật sự trốn lấp ngôi nhà.
tôi vẫn có thể tìm thấy vị trí của lỗ thông hơi nhờ vào dải duy băng đỏ. Sau khi hoàn thành, tôi đã lạnh cóng toàn thân. Tôi vội đến bên lò sưởi trong hầm trú ẩn. Nhiệt độ trong hầm so với bên ngoài cao hơn rất nhiều. Nhưng tôi vẫn đốt lò sưởi. Chẳng mấy chốc hầm trú ẩn lại trở nên ấm áp như mùa xuân. Mặc dù trận bão tuyết đến bất ngờ, nhưng may mắn là thiết bị điện vẫn còn hoạt động. Tôi tự pha một tách trà nóng, rồi mở camera giám sát căn hộ một lần nữa. Chỉ thấy Mao Bất Phàm mặt xanh mét, ngồi trên sofa chửi rủa, đồ khốn này, chờ tuyết ngừng tao sẽ đi tính sổ với nó. Tao sẽ giết nó. Yên Như Liễu bên cạnh, không còn vẻ hống hách như trước. Run rẩy nói, Mao Bất Phàm, em đói rồi, nhà anh sao không có chút đồ ăn nào vậy? Ăn, cô chỉ biết ăn thôi. Tôi đặt đồ ăn mà không ai nhận đơn, tôi biết làm sao. Nhìn hai người họ thảm hại như vậy, tôi cảm thấy vô cùng hả hê. Sau đó, tôi mở danh sách tin nhắn. Vô số cuộc gọi nhỡ và tin nhắn chửi rủa tôi đều là của Mao Bất Phàm. Trong số đó, tôi còn thấy tin nhắn của Yên Như Liễu gửi cho tôi. Toàn là hỏi han ân cần, còn hỏi tôi đang ở đâu. Thật buồn cười. Họ nghĩ rằng tôi không biết tình cảnh bi đát của họ, và còn cố gắng đóng kịch với tôi. Tôi chỉ nhìn qua vài dòng rồi bỏ qua. Tiếp đó, tôi mở nhóm chat cư dân khu chung cư. Cả nhóm đang thảo luận sôi nổi về trận bão tuyết. Đến lúc này, chẳng ai còn quan tâm đến việc đi làm nữa. Ai cũng phàn nàn về việc mất nước và cái lạnh kinh khủng. Lúc đó tôi mới biết rằng nhà Mao Bất Phàm đã mất nước từ lâu. Trong nhóm, tôi nhắc nhở mọi người rằng thời tiết này quá kỳ lạ, không biết sẽ kéo dài bao lâu. Mọi người nhất định phải chú ý bảo vệ cửa nẻo. Thời tiết này thật kỳ lạ, không biết sẽ kéo dài bao lâu. Mọi người nhất định phải chú ý cửa nẻo để phòng trộm. Biết đâu bão tuyết cứ tiếp tục, một số người vì muốn sống sót sẽ làm bất cứ điều gì. Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu chắc chắn không thể ngồi yên. Đến lúc đường cùng, thậm chí thỏ còn cắn người. Có thể họ sẽ cầu cứu hàng xóm. Tôi làm vậy chính là để chặn hết đường lui của họ. Sau khi nhắc nhở mọi người trong nhóm, tôi mở khung chat của Yên Như Liễu. Tôi nhắn, tôi đang ở nhà. Còn cô thì sao? Nhanh chóng, Yên Như Liễu trả lời, Hương Hương. Cô chuyển nhà rồi sao? Giờ cô đang ở đâu? Tôi không trả lời câu hỏi của cô ta, mà gửi một bức ảnh, có lò sưởi ấm áp và trà nóng, kèm theo một tin nhắn âm thanh với giọng lười biếng. Ôi trời, sao tự nhiên lại có tuyết rơi thế này? May mà nhà tôi có lò sưởi để sưởi ấm. Nếu không tôi chắc đã bị đông cứng mất rồi. Sau đó, tôi mở lại camera giám sát. Quả nhiên, lúc này hai người họ đang nghiến răng nghiến lợi nhìn chằm chằm vào điện thoại. Hắn ta sao lại có lửa sưởi và còn có đồ ăn nữa? Yên Như Liễu lập tức gọi điện cho tôi. Tôi liền cúp máy. Tôi nhắn lại, tôi đói quá, phải đi nấu ăn đây. Do buổi chiều xúc tuyết cả nửa ngày, tôi quyết định bữa tối phải ăn ngon một chút. Tôi lấy đùi gà đã giã đông ra, cho vào nồi trên bếp lò, bắt đầu hầm lửa nhỏ. Đây là món gà kho mẹ tôi thích nhất. Một nồi đùi gà hầm thơm phức, mềm rục, rất hợp ăn với cơm. Khoảng nửa giờ sau, tôi dùng đũa xiên thử đùi gà. Cảm thấy đã chín, tôi bắt đầu ăn cơm. Vừa ăn, tôi vừa nghĩ đến Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu. Có thể họ vẫn đang đói lạnh. Tôi bỗng cảm thấy có chút đồng cảm. Tôi nghĩ mình có ăn có uống, không thể cứ thế nhìn họ chớt đói được. Vậy nên tôi chụp một bức ảnh nồi cơm ngon lành này và gửi cho Yên Như Liễu. Trong camera giám sát, Yên Như Liễu vừa nhìn thấy bức ảnh đã bật khóc. Cô ta đấm liên tục vào Mao Bất Phàm, nói, tôi sắp chết đói rồi. Sao anh còn không nghĩ cách đi? Sao anh còn không nhanh nghĩ cách đi? Hắn ta gửi cho tôi cái này là có ý gì chứ? Mao Bất Phàm vừa né những cú đấm của Yên Như Liễu, vừa vội vàng gọi điện cầu cứu cảnh sát. Hello, cảnh sát ơi, chúng tôi không có đồ ăn, cũng không có quần áo giày, sắp chót cóng rồi, hãy đến cứu chúng tôi. Không biết cảnh sát đã nói gì trong điện thoại. Chỉ thấy lông mày Mao Bất Phàm càng nhíu chặt hơn. Không cần đoán cũng biết cảnh sát đã bất lực. Mao Bất Phàm mặt tái xanh, cúp máy trong tức giận. Yên Như Liễu lập tức nhào tới, đưa điện thoại cho anh ta xem bức ảnh. Mao Bất Phàm nhìn bức ảnh, ánh mắt đầy oán hận. Buổi tối, tôi lên sân thượng tầng 2 để kiểm tra lại lỗ thông hơi. Bên ngoài tuyết vẫn rơi rất lớn. Tuy nhiên, nhờ có các ống thép không dỉ dài lắp trên lỗ thông hơi, tuyết không làm nghẽn lỗ thông hơi,
Khi tôi trở lại hầm trú ẩn, tôi phát hiện rằng điện đã bị cúp. May thay, tôi vẫn còn máy phát điện chạy dầu. Nếu chỉ mình tôi sử dụng tiết kiệm, có lẽ sẽ đủ dùng trong nửa năm. Những ngày tiếp theo, tôi chỉ trốn trong hầm trú ẩn. Bên ngoài như thế nào tôi hoàn toàn không hay biết. Mà Bất Phàm và Yên Như Liễu sống hay chết, tôi cũng không rõ. Thời gian trôi qua, 7 ngày đã qua đi, tuyết vẫn không có dấu hiệu ngừng rơi. Hằng ngày, ngoài việc cho thêm củi vào lò xúc tuyết, tôi hầu như không có việc gì khác. Hôm đó, rảnh rỗi không biết làm gì, tôi mở mạng xã hội. Giữa những thông tin ngập tràn, ngoài các lời cầu cứu và than khóc, còn có nhiều bài báo về việc quân đội và cảnh sát nỗ lực cứu trợ. Vô số công nhân điện lực chịu đựng cái lạnh âm 100 độ, sửa chữa các đường dây bị tuyết đè gãy. Nhìn những anh hùng này không màng nguy hiểm để bảo vệ sinh mạng và tài sản của mọi người, tôi cảm thấy mắt mình cay xè. Khoảnh khắc đó, tôi không còn quan tâm đến kết cục của Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu nữa. Những ngày tiếp theo, nhiệt độ tiếp tục giảm sâu. Nhiệt độ thấp nhất thậm chí xuống đến mức kinh khủng âm 150 độ. Tôi thì mỗi ngày vẫn thoải mái trong hầm trú ẩn nhiệt độ ổn định, uống trà bên lửa sưởi, xúc tuyết rồi ngủ. Cứ như vậy, tuyết rơi suốt hơn nửa tháng. Cuối cùng cũng ngừng. Tôi hít một hơi thật sâu, tra cứu thông tin trên điện thoại và tham gia nhóm tình nguyện gần đó. Tôi cùng nhân viên trong khu vực xúc tuyết và cứu trợ. Trong những ngày làm tình nguyện, tôi tình cờ biết được Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu đã chết cóng trong nhà từ lâu. Trước khi chết, dường như có dấu hiệu hai người đã đánh nhau. Hóa ra là vì trong nhà chỉ còn lại một bầu măng cuối cùng. Mẩu măng nhỏ bé ấy, trong khoảnh khắc đó, trở thành hy vọng sống sót duy nhất trong mắt họ. Vì miếng thức ăn cuối cùng, hai người đã đánh nhau. Cuối cùng, cả hai đều chịu kết cục thảm khốc.